Growing up Nguyễn in Viet Nam. Here we are traveling back to Saigon after a day in Vũng Tàu with our mom's extended family. And this is going to be our last day in the country, actually. We've already been traveling for 2.5 weeks. And we also decided to share our videos in reverse, starting from the last day to the first, because the last day had so many more gifts. But let's focus here back to our cousin V, who was able to join us on the ride to the city. She entertained us with her charm, the little toys in her hand, and also her charming wit about stories of her school friends and, between us, her boyfriend. As we checked into California Hotel Saigon, my siblings had to figure out how the AC was going to work. And then I wondered how I could get our mangoes and guavas from our aunts to be cut. The hotel sent me down to the basement with a butcher knife next to the fish tank so that I can tell you they have fresh seafood. Wow. Mango and guava. The next day, my mom and I went to visit a relative, and boy, was it a change of scenery to see so many motorbikes around us. While we did that, Karen, Hedda, and Ben went to get egg coffee, because when in Vietnam, you should try their egg coffee. I didn't. I got the next best thing, which was a picture, a video, and Ben telling me it tastes thick with 2 C's. Later, we met up over at Dinh Độc Lập, or Independence Palace. This was once the residence of South Vietnam's first president, Ngô Đình Diệm. He had it redesigned in 1962, I believe, after a bombing. The architect he selected was Ngô Viet Thu. Ngô Viet Thu had studied in France, and so you'll see, as you walk through the palace, a nice blend of traditional Vietnamese elements with modernism. Earlier, you might have seen replicas of the tanks of the Northern Forces that rolled through these gates out here on April 30th, 1975. So it's quite surreal to be here almost 50 years after the fall of Saigon. After we did a little shopping and sightseeing, our first stop was over at the Notre Dame Cathedral. Sadly, it was under construction, so we only stood outside. Across the street, though, was the Bưu điện Trung tâm Saigon, or the Saigon Central Post Office. My mom actually used to come here frequently as a child to get mail directly, since we were always so sure. She wasn't so sure that mails to her would get directly to her. That evening, we met up with one of our dad's closest friends and old classmates for dinner. 1, 2, 3. As we walked home, we actually passed by Trường Cao Thắng, which is actually the school that our dad went to as a vocational school. One of the administrators was leaving, and we got so lucky to get a little tour inside. Bằng cấp sư học là có cái bằng như này, thời Pháp, thời Việt Nam giống vậy nhưng mà đổ qua tiếng Việt thôi. Đậu được vô trường Cao Thắng, rồi bố mẹ mừng những nhà bây giờ rồi đậu xong tốt nghiệp đại học đó, thì cô đi học rồi có nghề, trong thời gian học được học bổng. Nhưng sư học Cao Thắng khó lắm, ai nữa học trường Cao Thắng là ta nể lắm. Đây là ông Tôn Đức Thắng, đi theo cách mạng, cũng là học sinh trường nào? Cũng là học sinh trường nào? Ông Tôn Đức Thắng. Sau Bác Hồ, chủ tịch đầu tiên là Hồ Chí Minh, chủ tịch nước thứ hai là Tôn Đức Thắng, ông là còn học trường này. Mấy người mà học trường nổi tiếng á, trong thời kỳ kháng chiến chống Pháp nó chính là như thế này. Trong thời kỳ kháng chiến chống Mỹ là như thế này. Tức là hiệu trưởng là như thế này. Hồi thời tôi với học là hiệu trưởng là ông này. Gia đình Hiền còn sống, nay ông 93 tuổi rồi. Ông Lan. Hồi tôi học với là vay là học thầy lên đình viện là hiệu trưởng. Chụp hình là muốn giờ lý thôi. Xưa là Cao Thắng là vừa học giỏi mà vừa rất là nổi tiếng. Trong mình có tôi nói anh gần tôi. Để cái đó này. Cái trong mình có tôi để nhận anh. Ok. Đâu nhận được không? Đâu cháu chỉ đâu? Trái. Ai chỉ? Trái. Người thứ hai bên trái. Đây hả? Yeah. Bên tôi này. Dạ. Được vinh hạnh vô trong phòng người. Nó có được.
Đó Nguyễn Công Quyền á, hồi nhỏ đẹp trai không? Tôi cua này không? Tôi già đó. Đó, hồi đó cái lớp đó, tại vì lên đây thì con Thắng á, thì tách ra. Tôi có học Việt Nam mà tôi lớp này, còn anh Hưng á, học Việt Nam lớp khác. Mà tại sao tôi được cái hình này? Là vì trong cái lớp này á, rất nhiều ông hoạt động cách mạng. Nhiều như ông này, Đô Việt Tâm, bây giờ là trưởng ban liên lạc, tôi là trong ban liên lạc của ông đây, phó ban này hả? Rồi ông này Phúc, biết ông Phúc không? Nguyễn ông Phúc cũng là đi chiến khu về đó, năm 68 là quân khu hết đó. Trong này là có hai ông, bây giờ là nổi tiếng trong giới đấu tranh ngày xưa, ông nổi tiếng thì đừng ké. Anh Hưng thì xui không có thái, đừng ké. Chứ nó vào lúc này là có đây rồi. Tôi tự bỏ rồi chứ, tại vì tôi thấy thay đổi mấy lần rồi, không truyền thống á, tôi tưởng là thay đổi hình mới giờ mới còn hình này. Dạ. Mốt con bây giờ thì dành như đây. Ba mà con. Ông đại úy sáng lập viên đầu tiên của trường này. Từ xưa thời Pháp mà, thì cái ông này đại úy hải quân, ông mở trường này ra để ông đào tạo thợ nghề, thợ cho ngành hải quân. Ông là ông đầu tiên, ông đại úy Pháp. Dạ, đại úy Pháp, dạ. Có từ thời lập trường nữa giờ. Trường thay đổi rất nhiều cái này. Thì năm nào đi họp hội có thắng đều có từng có cái đồng hồ này. Hồi xưa đó là làm để phòng vẽ kỹ thuật, học vẽ lên một học, vẽ kỹ thuật. Cái cô roi thì gia đình ba không có danh gì, cái tranh của cái bàn là cái súng yêu gì đó, không cái ti mình kéo que ti đó không? Nhiều xưa Hưng vẽ sao anh? Thì học chung cái tôi vẽ máy móc á, Vẽ giỏi không? We went on this trip because we wanted to spend time with our dad's brothers and sisters. And by complete surprise, we finished the trip standing on the same school grounds our dad used to stand on, staring at the same clock tower he used to walk by and do his studies in. It's like he wanted us to see it for ourselves. Dạ, rồi quá là tuyệt vời.